Miền Trung là giải đất khắc nghiệt bậc nhất Việt Nam, gừng cay muối mặn xin đừng quên nhau. Không phải ngẫu nhiên mà người ta hay nói vui, miền Trung nắng thì rất gắt mà mưa thì rất dữ. Đất hẹp, đồng bằng nhỏ, lại bị chia cắt bởi núi, sông ngắn và dốc. Mùa khô thì gió Lào thổi rát mặt, đất nứt nẻ, cây trồng eo uột. Mùa mưa thì bão lũ dồn dập, nước ngập từ thượng nguồn xuống hạ lưu chỉ trong vài giờ. Có những vùng một năm đủ cả, hạn hán, lũ, mưa bão, những thứ không thể thiếu. Trong điều kiện ấy, chuyện ăn ngon không phải là ưu tiên số 1, ưu tiên đầu tiên là ăn được, ăn no và ăn mà đồ ăn không bị hỏng. Vì sao miền Trung thường ăn cay và ăn mặn hơn so với miền Bắc và miền Nam? Chính ở những điều kiện đặc điểm địa lý kể trên, vị mặn đã bắt đầu xuất hiện như một giải pháp sinh tồn. Cá biển đánh về nhiều khi không thể ăn hết trong ngày, không có tủ lạnh, không có điện, không có những thứ bảo quản như bây giờ, thì cách duy nhất để giữ thức ăn là muối cho thật mặn. Cá được ướp khô, phơi khô. Tôm được làm mắm, thịt hiếm hoi thì kho mặn để ăn dần. Lượng muối dùng trong bữa ăn vì thế luôn cao hơn mức bình thường. Ban đầu để chống hỏng, về sau trở thành một thói quen, dần dần trở thành một cái vị, ta vẫn gọi là vị của miền Trung, vị mặn. Một bát mắm ruốc, một đĩa cá kho rất là khô, một nồi canh nêm thật đậm, tất cả hướng đến một mục tiêu, ăn ít mà ăn được nhiều cơm. Khi bữa ăn đạm bạc, cơm nhiều mà thức ăn ít, vị mặn chính là thứ kéo cơm xuống nhanh nhất. Một miếng mặn có thể đánh bay cả nồi cơm. Trong điều kiện thiếu thốn kéo dài, đây là một lợi thế cực lớn. Và chúng ta nhìn thấy ở đây có một điều quan trọng. Ăn mặn để ăn cho tiết kiệm. Nghe có vẻ thô, nhưng đó là một sự thật, rất đời, rất cuộc sống. Trong bữa cơm truyền thống của người miền Trung xưa, cơm luôn nhiều hơn thức ăn. Mà đúng hơn là cơm cũng không phải quá nhiều, mà thức ăn thì lại quá ít. Nhà đông người, gạo phải chia đều, còn cá thì hiếm. Có khi cả nhà chỉ có một con cá nhỏ hoặc một bát mắm. Nếu mà ăn nhạt, ăn vài miếng là hết, thì cơm vẫn còn, lấy đâu ra thức ăn nữa. Nhưng nếu mà ăn mặn, chỉ cần một miếng nhỏ cũng có thể đánh bay cả nồi cơm. Vị mặn làm cơm dễ ăn hơn, nhanh ăn hơn và quan trọng nhất, ăn ít thức ăn hơn, ăn vẫn tiết kiệm mà vẫn cảm thấy no. Đứa trẻ lớn lên trong một bữa cơm như vậy, cái lưỡi nó quen với vị mặn. Lớn lên nữa, nó nấu ăn y như vậy cho con của mình. Thế là khẩu vị mặn được truyền từ đời này sang đời khác, không cần ai dạy mà cũng chẳng cần sách vở. Miền Trung vì thế có nhiều món là ăn với cơm chứ không phải là để ăn riêng. Chúng sinh ra không phải là để ăn cho sướng mồm mà là để ăn kéo dài bữa ăn. Ở đây thì có một sự thật rất rõ ràng. Thức ăn ít thì phải ăn rẻ. Muốn ăn rẻ mà vẫn no thì phải ăn mặn. Mà muốn mặn mà không khó ăn thì bây giờ hãy thêm cay vào, thêm ớt vào. Thế là mặn và cay đi cùng nhau như một cặp bài trùng. So sánh với miền Bắc và miền Nam sẽ thấy sự khác biệt rõ rệt. Miền Bắc ngày xưa dù cũng nghèo nhưng đồng bằng ruộng, mùa vụ tương đối ổn định. Món ăn miền Bắc vì thế không cần phải đánh bay cả nồi cơm. Miền Nam thì khỏi nói, cá tôm đầy sông, trái cây đầy vườn. Ở đó ăn mặn để tiết kiệm không phải là một áp lực. Còn miền Trung thì khác. Với người dân miền Trung lam lũ, chịu khó, mỗi bữa ăn đều mang theo một câu hỏi ngầm. Làm sao mà để ăn qua bữa này không hết thức ăn? Thậm chí có thể nói thẳng như thế này. Ẩm thực miền Trung là ẩm thực của sự tính toán. Tính toán không phải vì keo kiệt mà vì sinh tồn, vì cuộc sống nó phải như vậy. Mỗi một hạt muối bỏ vào nồi không chỉ là gia vị mà là để kéo dài số ngày sống của gia đình cùng bữa cơm. Cái hay là thói quen này không biến người miền Trung trở thành những người khổ hạnh. Ngược lại, họ biến sự tiết kiệm trở thành bản sắc. Mắm ruốc Huế, mắm nêm Quảng, cá kho mặn xứ Nghệ đều là những món rất mặn nhưng lại rất cuốn. Khi đã quen, người ta thấy nó ngon thực sự chứ không còn ngon vì ngày xưa nghèo nữa. Và đến lúc đời sống khá hơn, điều kiện dư dả hơn, cái vị mặn ấy nó đã trở thành một thói quen biết bao nhiêu năm rồi, bao nhiêu đời rồi không thể mất đi. Nó ở lại như một ký ức của vị giác. Người miền Trung ăn mặn không phải vì họ nghèo, mà vì họ đã từng khó khăn rất lâu, lâu đến mức cái lưỡi nó ghi nhớ chuyện này hơn cả đầu óc của chúng ta ghi nhớ. Vậy nên, miền Trung ăn mặn và ăn cay hơn miền Bắc và miền Nam bởi vì miền Trung thiên nhiên khắc nghiệt, khí hậu nắng gió, lịch sử thiếu thốn và đặc biệt ăn mặn giúp tiết kiệm thức ăn, kéo dài bữa cơm và nuôi được nhiều miệng hơn. Đây là khẩu vị được rèn từ những ngày phải chắt chiu từng con cá, từng hạt gạo và chính điều đó làm cho ẩm thực miền Trung dù gắt, dù nặng nhưng lại rất thật, rất sâu và rất khó quên. Vì thế, khi ai đó hỏi vì sao người miền Trung ăn mặn và ăn cay hơn người miền Bắc và miền Nam, câu trả lời có thể là vì miền Trung phải sống khắc nghiệt hơn và khi con người phải sống khắc nghiệt như vậy, họ sẽ tạo ra một nền ẩm thực tương xứng, mạnh mẽ, trực diện và không vòng vo. Ẩm thực miền Trung không chiều lòng người ăn ngay lập tức. Nó đòi hỏi người ta phải thích nghi, phải mở lòng và phải chấp nhận cái cường độ cay và mặn như vậy. Nhưng một khi đã quen,
Cái mặn, cái cay ấy không còn là sự gắt gỏng mà trở thành một thứ rất riêng, thứ ấm áp của những con người từng phải chắt chiu từng bữa, từng hạt muối, từng quả ớt để tồn tại trên mảnh đất hẹp đầy nắng và gió này. Rồi đến vị cay, chi tiết hơn một tí. Ớt ở miền Trung không phải là gia vị phụ mà gần như là phần chính. Cay trước hết là chống lại sự đơn điệu của bữa ăn. Khi quanh năm là cá khô, mắm, rau, vị cay giúp kích thích vị giác, giúp bữa ăn trở nên bớt nhạt nhẽo. Cay cũng giúp át mùi tanh, mùi nồng của mắm ruốc, mắm nêm, những thứ mặn đến mức nếu ăn không cay thì rất khó nuốt. Nhưng còn một lý do sâu hơn, cay giúp cơ thể dễ chịu hơn trong khí hậu khắc nghiệt. Nghe có vẻ hơi ngược đời phải không? Nhưng ăn cay làm toát mồ hôi, giải nhiệt theo cách rất bản năng. Với vùng đất vừa nóng vừa ẩm, đó là một phản xạ sinh học được củng cố qua nhiều thế hệ. Miền Trung vì thế hình thành một kiểu ăn rất riêng. Mặn làm nền, cay làm đỉnh. Không bùng nổ, không choáng ngợp như kiểu ăn cay theo thử thách mà là cay âm ỉ và dai dẳng. Bún bò Huế chẳng hạn, không phải cay một cái rồi thôi. Nó cay từ nước dùng, cay từ sa tế, cay từ ớt tươi ăn kèm. Và cái cay ấy theo người ăn suốt bữa, không cho thoát. Sự khác biệt này cho thấy một điều quan trọng. Khẩu vị không phải là sở thích cá nhân mà là sản phẩm của địa lý và lịch sử. Người miền Trung không chọn cách ăn mặn hay ăn cay. Họ sinh ra trong một môi trường buộc phải ăn như vậy, rồi cái lưỡi dần thích nghi. Lịch sử miền Trung cũng góp phần không nhỏ. Đây từng là vùng đất trung tâm của nhiều triều đại, nhưng cũng là nơi chiến tranh, loạn lạc, siêu thuế diễn ra dồn dập. Người dân thường xuyên sống trong cảnh thiếu thốn bấp bênh. Trong hoàn cảnh ấy, ăn uống trở thành một kỹ năng sinh tồn chứ không phải là một thú vui, không phải là ăn chơi. Ăn mặn, ăn cay là cách để quen với gian khổ, để một bữa ăn đơn sơ vẫn đủ năng lượng đi qua ngày dài. Đặc biệt ở một số nơi, ảnh hưởng của văn hóa Chăm và các cộng đồng ven biển cũng để lại dấu ấn rõ rệt. Người Chăm từ lâu đã quen với việc dùng nhiều gia vị mạnh, trong đó có ớt và các loại mắm. Khi các nền văn hóa giao thoa, thói quen ăn mặn, ăn cay càng được củng cố. Ẩm thực miền Trung vì thế không chỉ là sản phẩm của người Việt, mà là kết quả của nhiều lớp văn hóa xếp chồng lên nhau. Một điểm thú vị là, người miền Trung đi xa thường rất khó ăn. Không phải vì khó tính, mà vì chuẩn trong vị ăn của người miền Trung hơi khác. Ăn nhạt quá thì thấy thiếu, với họ bữa ăn phải đủ đô mới thấy đã. Và khi đã quen rồi thì rất dễ nghiện. Có không ít người miền Bắc, miền Nam sau một thời gian sống ở miền Trung lại thấy đồ ăn ở quê nhà hơi nhạt miệng vì đã quen cái kiểu của người miền Trung rồi. Ẩm thực miền Trung vì thế giống như con người miền Trung, không mềm mại ngay từ đầu, nhưng càng tiếp xúc càng thấy sâu. Mặn và cay không phải để gây ấn tượng mà để nhớ lâu. Giống như giọng nói miền Trung, nghe lần đầu có thể khó quen, nhưng đã quen rồi thì rất khó quên. Mỗi hạt muối, mỗi quả ớt đều mang theo câu chuyện của đất đai, khí hậu, chiến tranh, thiếu thốn. Khi ăn một thứ gì đó cay, một thứ gì đó mặn, người ta không chỉ ăn một món ăn mà đang chạm vào cả một kho tàng lịch sử sống ở đầu lưỡi của mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.